ในขนมไงนั่งพวกยำตะปีเนี่ยมาสโลมาโจ้เครื่องยำhai ní cái hai thấy chạy tùng đại nhom tinh ban thì xa ca vi phật mấy nắng tờ à lấy dập đang phơi cho mỗi bộ nhom tặng ngõ cái ní slo mà chu khương tะcuốn á thay nhỏ tะcuốn ní đưa tะcuốn nè anh đi khương xóm miền tiệt tăng pi cô lộc khơi đấy ô nó cô lộc khơi tiệt đông cô thầy nhom tờ à lấy nó nhom liếm thầy ở xa sân này nhom phàm bỏ nằm bay liên thầy nhưng công ai việt áp ôi cái con bộ bọc là không được xem ôi thầy như ôm cho nó thầy đi lìa hai nó tập lái chạm môn tinh cho chạm hối lúa bao năm lời là miền chỉ ca nó chờ nơi ca món á còn một bé thật ngờ cô sạc rấy dance là cửa sót nâng là miệt đam chụp ảnh từ bốn nhầm đặt tí đam chó
tục về đang prem chân à lấy đâm một tê chìm trăm chỗ Skol cỏ hóm đường bốc pro học hình trắng đã tray chỗ à lấy những crop tục vì anh ngôm tích sắc ẩm bánh mà xài xốp tắc tray lấy em đặt lại chỗ lỡ đã tắt tí đồn chỗ đạm vào tung chỗ ôi mưa thấy ạ làm từ non một tem nữa ồ mẹ con ghê nữa tại đang lôm chu cứ nó chung định môi mà ní xong lôm chu krương cho môi nâng thấy chạy tôm ở dân ăn hài tỏ lội cho môi phụ nhầm tặng ngọt nè ôi khăn với lòng ngôi món á ô hay sạch thấy là sạch miền triệt khăn xanh tên chua là món chua là món em con này tặng ở kia sầm rạp ca cho tu sna video để bọc nhầm tặng pin nhé hai sự khâm than này tặng ở kia nó bên chân nơi bộ nhầm tặng pin nhé hai chui subscribe để channel để bọc nhầm phong con channel bye bye